Thấy truy mệnh nguy cấp, cả ba người đều thất kinh nhưng bị tẩu hỏa nhập ma, có muốn cũng không giúp được. Đánh giá thấp ngươi đúng là tự chuốc khổ vào thân. Yên tâm, nỗi khổ của ngươi sắp kết thúc rồi, ngoài Hoàng Thiên Tinh ra còn tất cả đều phải chết. Ai bảo ba vị đại gia trọng quyền khinh nghĩa tàn sát lẫn nhau để Đường môn đứng ngoài ngư ông đắc lợi. Chính vì vậy Đường môn mới tôn tính được tứ đại gia, làm bàn đạp để sau này tấn công Trung Nguyên một cách dễ dàng. Hoàn toàn chính xác, kế hoạch này là do Đường Thất Kinh và Đường Sao phát động, ai ngờ họ đoản mệnh nên lão tử mới đích thân xuất mã. Vụ án cưỡng dâm chỉ là để tung hỏa mù làm cá ngươi nghi ngờ Lam Nguyên Sơn, vừa không chú ý đến Hoàng Thiên Tinh, thật ra ta cũng sướng. Sau đó kích động để các ngươi quay lại cắn nhau. Để đạt được mục đích mà ngươi đã làm hại bao cô gái đúng là cầm thú. Để giải quyết tứ đại gia ta có hàng trăm cách, nhưng người thông minh phải biết tìm vui trong công việc. Ngươi biết niềm vui là gì không? Nhìn người phụ nữ vừa đau khổ vừa khoái lạc chết trong tay ta mới là niềm vui thật sự. Súc sinh. Thấy Đường Vô Tướng mất hết nhân tính, truy mệnh tức giận, chàng không chờ cho cơ thể hồi phục. Liệt ma tích lịch thủ, quần tà tịch dương. Tình huống của Tam Bổ Đầu có vẻ bất lợi. Thoái kình của hắn đáng sợ thật, không những chấn thương tạng phủ mà khí huyết cũng ngưng trệ. Chỉ mong kéo dài càng lâu để Ân Thừa Phong hồi phục sức lực. Ngoan ngoãn chịu chết đi. Lôi Lân bá thoái. Không thể đỡ nổi. Trong Đường môn không biết còn bao nhiêu cao thủ như thế này nữa. Chỉ biết tránh né, ngươi nên đổi tên truy mệnh của ngươi đi thì hơn. Thương Di Oai Phong. Truy mệnh dù nhanh cũng không thể tránh né lâu, trúng một chiêu nặng. Muốn dây dưa à, vọng tưởng. Kinh mạch ứ hàn sắp được đả thông, truy mệnh cố chịu một xíu. Sú Bổ Đầu, lão tử sẽ làm tắt hy vọng của ngươi. Nguy, dù vết hào cũng phải chặn y lại. Truy hồn. Áp lưng hồi thủ. Xem ra Sú Tam Bổ cũng chịu đối mặt rồi, hay lắm. Đành phải dựa vào tốc độ và biến hóa để ứng địch. Truy ảnh. Truy ảnh giăng khắp nơi để chặn đường đi của Đường Vô Tướng. Nhanh lắm, truy mệnh thần thoái quả danh bất hư truyền, tiếc là đối với ta cũng chả là nghĩa lý gì. Lân bá Thiên Sơn. Được tự tay giải quyết danh bổ truy mệnh cũng là chuyện đại khoái. Hừ, nếu không vì khí huyết ngưng trệ thì hắn đâu dễ ra oai. Chỉ tiếc ngươi là con trai, nếu không thì lại càng thống khoái, ha ha ha. Cũng giống như con bé họ Ngũ kia, đầu tiên ta sẽ bẻ gãy chân tay nó, sau đó bịt kín mồm nó lại để nó không kêu được, chết không xong. Thừa Phong đừng trúng kế. Bây giờ nhớ lại gương mặt vừa đau khổ vừa hoảng sợ, thực sự ý vị vô cùng. Súc sinh câm mồm. Dù sao con bé đó vẫn còn trên sườn núi, chờ xong chuyện này lại đến với nó không chừng lại biết thêm một ý vị khác. Cầm thú, ta sẽ giết ngươi. Hừ. Ân Thừa Phong không thể nào nhịn được nữa, sự phẫn nộ bi thương đã khiến cho vết thương càng thêm trầm trọng. Cả ba nội tức tương thông nên cả Lam Nguyên Sơn và Chu Bá Vũ cũng bị vạ lây. Ân trại chủ. Bản thân còn khó giữ lại lo chuyện của người khác. Tàng Lân qua lĩnh. Hừ, trò chơi kết thúc rồi. Sự thật đã chứng minh lão tử không những võ công cao hơn các ngươi mà mưu trí thủ đoạn cũng hơn gấp trăm lần. Một mình giải quyết tứ đại gia và danh bổ truy mệnh, đáng nói hơn nữa là không tốn hơi tổn sức mà vẫn có thể hạ được Nam trại chủ. Thấy Ân Thừa Phong thảm bại, Vô Tướng cười một tràng dài, xem ra tâm địa của hắn còn đáng sợ hơn ngoại hình. Chỉ tiếc là... Tiếc gì? Người chỉ là con chuột chui trong ống cống, dù công tích có lớn đến đâu cũng không thấy được ánh sáng, vĩnh viễn phải mượn thân người khác, đúng là tội nghiệp. Kiểu nói này không nhằm nhò gì với ta đâu, cứ nói đi. Thông thường vào lúc này ta chỉ muốn nói một điều, cho ta uống rượu được không? Từng nghe tên này lấy rượu đả thương người, nhưng hắn trọng thương thế này còn làm gì được. Dù sao cũng để cho ngươi chết được nhắm mắt. Coi như ngươi cũng làm được một việc tốt. Xem ra ngươi chưa chết được, để lão tử giúp ngươi một chân, ha ha ha. Bạo đế băng ngục. Ngươi vui mừng hơi sớm quá đấy. Trong chớp mắt sao có thể khôi phục được, không chừng là hồi quang phản chiếu. Sắp chết đến nơi mà còn làm loạn. Oanh thiên phá tà. Hỏng, mắc bẫy của hắn rồi. Truy mộng.
Vô tướng xương bị chân gãy không thể thi triển bá thoái được nữa. Khớp là nhược điểm của con người, dù chân ngươi có cứng đến đâu thì vẫn có yếu điểm. Dâm tặc ngươi tới số rồi. Dù bị trúng đòn liên tục nhưng nhờ bản lĩnh chiến trường Đường vô tướng vẫn đánh trả được một trường đẩy văng truy mệnh ra xa. Ngươi đã bị thương sao lại có thể phản kích uy mãnh như thế? Rượu có thể xoay chuyển càn khôn. Bá thoái của ngươi làm cho khí huyết cẩu ta ngưng trệ. May là rượu của ta ngoài việc ngăn địch còn có thể dùng để cứu ta. Rượu khi vào cổ họng thì sẽ như mồi lửa lập tức khai thông khí huyết. Cách này tuy làm cho nội thương nặng hơn nhưng có tác dụng hưng phấn tức thời. Lão tử phá lệ một lần hảo tâm không ngờ lại vạn kiếp bất phục. Ông trời đang đùa với ta sao? Ha ha ha. Vậy mà ngươi cũng cười được, bái phục thiệt. Ngươi là quan sai ta là nghi phạm, dù có chứng cớ rành cũng không được tự xử nếu không sẽ phạm pháp. Còn đợi gì nữa mà không mau bắt ta về phủ đi. Nếu làm theo pháp luật thì Thừa Phong không có cơ hội trả thù nhà, Đường vô tướng có thể sống thêm một thời gian nữa, thậm chí sẽ được đồng bọn giải thoát. Này, làm gì thế, mau bắt ta về phủ đi chứ. Xin lỗi, chỉ sợ ta lại làm ngươi thất vọng. Ngươi nói vậy là ý gì, muốn làm theo cảm tính à? Không phải ta không muốn bắt ngươi về phủ, chỉ là thương thế quá nặng lực bất tòng tâm. Đầu ta nặng quá, hai mắt sụp xuống, không còn thấy gì nữa rồi, dù có chuyện gì xảy ra ta e là cũng không biết được. Xú bổ khoái, ngươi đùa kiểu gì thế, tỉnh dậy cho ta. Ngươi có gọi cũng vô ích, nếu muốn tìm người mà nói chuyện, ta sẽ vui lòng tiếp ngươi cho đến khi tắt thở. Xú tiểu tử, Đường môn không sợ chết, muốn báo thù thì cứ việc. Yên tâm đi, ta chưa định lấy mạng ngươi đâu, ta sẽ đập gãy tay chân ngươi trước rồi sẽ chuyển sang trò khác. Nhưng hãy hứa là ngươi đừng có chết quá nhanh, nếu không ta sẽ thất vọng lắm đấy. Ân Thừa Phong dùng chiêu gậy ông đập lưng ông, âm mưu của Đường môn bị thất bại hoàn toàn. Ở một nơi khác, cuộc chiến chính tả vẫn tiếp diễn. Thê tử của Lam Nguyên Sơn, Hoắc Ngân Tiên. Các hạ đến đúng lúc lắm. Lam Nguyên Sơn nếu biết huynh đệ kết nghĩa của mình là người như vậy chắc sẽ tức mà chết. Điều đó không quan trọng là huynh ấy không thể tiếp nhận một sự thật tàn khốc. Người yêu thương nhất của huynh ấy lại là người dùng sắc hại người, hơn nữa thân phận lại là Đường Mị. Đứng thứ hai trong Đường môn thất sát. Đại bổ đầu cũng khá thật, từ khi các hạ bám theo, tôi đã tìm đường trốn thoát. Chạy đến mấy trăm dặm đường, làm chết 3 con tuấn mã, thay đổi y phục biết bao nhiêu lần, cứ tưởng sẽ đánh lạc hướng được các hạ. Không ngờ các hạ vẫn truy đuổi đến nơi. Phong hỏa luyện thiên, kinh hồn tuyết, bích lân phục, địa đoạt phách kim. Tôi cũng đã từng gặp rất nhiều đàn ông, nhưng người khó đối phó nhất là các hạ đấy. Ánh mắt tình tứ, Đường Mị lại thi triển bản lĩnh thu phục đàn ông của mình. Nhưng đối thủ của nàng không phải tầm thường. Sắc đẹp của Lam phu nhân đúng là nghiêng nước nghiêng thành, chẳng trách Lam huynh vì cô nương mà bất chấp tất cả. Anh hùng cái thế lại trở thành con cờ của Đường môn, đúng là anh hùng khó qua ải mỹ nhân. Xem ra những điều đại bổ đầu biết còn nhiều hơn tôi. Nhất cử nhất động của ta đều rất cẩn thận, tại sao các hạ lại nghi ngờ? Chuyện cô nương vu khống Lam huynh đúng là không có sơ hở. Cô nương đã tìm đúng địa điểm nhưng sai về thời gian. Hôm đó tôi đến Hồ Thiên Tử ngoài việc giải sầu còn có một mục đích khác là hẹn một người đặc biệt, ngoại hiệu là Kim Chủy Ba. Từng nghe nói người này thần thông quảng đại, chuyên bán các tin mật, mỗi lời nói của người này đều đáng ngàn vàng, hóa ra có thật. Cả tôi cũng không rõ Kim Chủy Ba là một người hay một tập đoàn, nhưng khi cô nương đi thì người này xuất hiện. Hắn biết lai lịch của tôi. Không, ông ấy chỉ nhìn thấy cô nương lúc tiếp xúc với Đường môn tứ quỷ. Chỉ mỗi tin này tôi mất 40 lượng vàng cũng không tiếc. Không ngờ tứ đại danh bổ lại dùng tiền để mua tình báo, tự hủy thanh danh của mình, thật đáng tiếc. Tình thế đặc biệt phải dùng thủ đoạn đặc biệt, chỉ cần không thẹn với lương tâm là được. Tình thế đặc biệt là như thế nào? Chỉ vì lời nói của Kim Chủy Ba mà các hạ đi theo tôi, lén nghe cuộc nói chuyện của tôi và tứ quỷ, biết được kế hoạch triệt phá tứ đại gia. Với khinh công của tôi thì rất dễ làm chuyện đó, có điều tính cảnh giác của cô nương vượt ngoài dự tính của tôi.
Đã nghi ngờ thì Đại Bổ Đầu chắc chắn không nghe lời tôi và đã báo tin cho Truy Mệnh. Đương nhiên, với tài trí của Tam sư đệ chắc chắn đã phá được độc kế của các ngươi giải oan cho Lam huynh. Ánh mắt Đường Mị chợt lóe lên một niềm vui. Mọi chuyện đã xong xuôi, Đị Bổ Đầu hà tất phải đi theo nô gia, chẳng lẽ các hạ cũng muốn tìm lạc thú ở gia nô? Thoáng chốc Đường Mị lại trở lại nét mặt mê cảm như muốn ẩn giấu một điều gì. Vụ án dâm tặc cô nương không phải là chủ mưu nhưng là tòng phạm, tôi phải bắt cô nương về để quy án. Hi, không phải người phụ nữ nào cũng yếu đuối cả đâu. Lên đây. Muốn bỏ trốn, đâu dễ vậy. Cá đã lọt lưới rồi, thanh danh của Đường môn tứ quỷ sẽ tăng gấp trăm lần. Đường Ly, Đường Mi, Đường Lương, Đường Võng, hóa ra đi đa ấy lại là một cái bẫy. Theo Kim Chủy Ba, tứ quỷ này chuyên ám sát rất nhiều cao thủ chính đạo với thủ đoạn độc ác. Khuếch tán ám tuyệt, ỷ vân tỏa. Có được thành tích như vậy tứ quỷ cũng không phải hạng tầm thường. Lũ bại hoại này chết không đáng tiếc. Bản lĩnh của vô ám khí vượt ra khỏi sự tưởng tượng của chúng. Tiếng rú thảm khốc vang lên, tứ quỷ đều trở thành quỷ thật. Lúc này Đường Mị mới hiện thân nghênh chiến. Kinh diễm hoa thương. Không ngờ Đường Mị lại ra tay lợi hại như thế, bản lĩnh còn cao hơn tứ quỷ nhiều. Đường Mị nhân lúc vô tình chưa kịp hồi tức để tấn công. Chẳng phải các hạ muốn bắt nô ra sao? Tuyệt kỹ của vô tình cũng không phải tầm thường, chỉ cần một tiếng gió nhỏ. Cũng đủ để chàng phát huy sở trường. Phong hoa tuyết nguyệt, hoa ánh lệ. Đường Mị vung thương truy cản ám khí do vô tình phóng ra. Dù cô ta đón đỡ hay né tránh thì những kình đạo khác cũng sẽ không chế được cô ta. Hoa ánh lệ. Mục đích của vô tình chỉ là muốn bắt sống Đường Mị. Nhưng sự tính toán của vô tình cũng có lúc sai bét nhè. Vì phi tiêu đầu tiên đã đoạt mệnh Đường Mị. Thấy phi tiêu phóng thẳng vào tim Đường Mị đã không tránh né. Đã muốn chết sao không dùng vận mệnh để tự giải thoát. Vô tình lập tức hiểu ngay Đường Mị là cố ý bức mình thi triển sát thủ. Đại Bổ Đầu không phải là người của Đường môn nên mới hỏi như vậy. Chết không những không đáng sợ mà rất thoải mái vui vẻ. Vì giết không được tôi nên cô nương tự tìm chết à? Lần đó khi dẫn dụ được Chu Bá Vũ tôi đã khóc. Cảm giác đau khổ và buồn bã ấy đã nói với tôi rằng tôi đã không còn là tôi trước kia. Trước kia được gả cho Lam Nguyên Sơn sắc đẹp vẫn là một vũ khí lợi hại đáng tự hào của tôi nhưng... Yêu một người hóa ra lại trả giá đắt đến như thế. Tôi hiểu, hạnh phúc là thứ không dễ có được. Đã không dám kháng Đường môn lại không muốn làm hại người mình yêu, tôi còn lựa chọn nào nữa? Đại Bổ Đầu có thể hứa với tôi một chuyện không? Làm phu nhân muốn tôi không cho Lam huynh biết chuyện này phải không? Nếu có thể thành toàn thì nô gia mới nhắm mắt. Tôi xin hứa, cô nương cứ yên nghỉ. Đa tạ, có lòng tốt sẽ được báo đáp. Chúc hai người may mắn hơn tôi. Lời nói của Đường Mị làm cho vô tình giật mình. Chúng tôi, chẳng lẽ là Diễm Nhi? Rốt cuộc là có chuyện gì? Làm sao vô tình có thể ngờ được là Diễm Nhi vẫn còn sống, nhưng lúc này đang dấn thân vào Quỷ Môn Quan mà chỉ sợ không bao giờ gặp lại. Vì nàng đang định giết Đường Thập Ngũ. Đường môn nằm giữa đất ba thục, trong đó có ngũ ngục bao vây dung quanh một hòa nhà chính, hình thể của nó giống như một lâu đài. Phong hỏa luyện thiên kinh hồn tuyết. Bích lân phục địa đoạt phách kim. Phong hỏa luyện thiên trong lò lửa cháy ngày đêm, ám khí và các loại binh đao của Đường môn đều được luyện ở đây. Đường Nhận, người nắm giữ phong hỏa luyện thiên là một trong 5 người quan trọng của Đường môn. Kinh hồn điện. Ngoài tứ đại tuyệt kỹ trấn môn ra, 80 loại kỳ binh dị thuật đều được tạo ra ở đây. Đường Bại. Giáo chủ kinh hồn điện là kỳ tài về võ học, cả đời chỉ thua Đường Thập Ngũ mới có tên là Đường Bại. Tuyết Xưởng. Bộ binh của Đường môn, phụ trách việc đông chinh tây phạt để Đường môn có thể vào Trung Nguyên thuận lợi. Đường Băng Băng. Đứng đầu Tuyết Xưởng là một cô nương đa mưu túc trí, võ công thâm tàng bất lộ. Bích lân phục địa. Giống như tiên cảnh giữa chốn hồng trần, là nơi để chế thuốc độc của Đường môn. Đường Độc. Đứng đầu phục địa có ngoại hiệu là Độc Vương của Đường môn, bản lĩnh dùng độc xuất quỷ nhập thần. Đoạt phách cung.
Ngục của đường môn chứa toàn những hình cụ thảm khốc để trừng trị những phản đồ sống không bằng chết. Đường Bất Á, đứng đầu hình bộ là người mặt sắt đã từng lăng trì anh ruột của mình trong 7 ngày nên có ngoại hiệu là lục thân bất nhận. Kim Đình, đây là nơi tôn nghiêm của đường môn và là nơi ở của đường thập ngũ. Kinh đình chỉ nối với ngũ ngục bằng một sợi xích sắt, nếu không có khinh công trác tuyệt thì sẽ bị rơi xuống thung lũng sâu thịt nát xương tan. Vì vậy đường môn có một câu, muốn nhìn mặt môn chủ còn khó hơn lên trời. Diễm Nhi mượn mặt của đường Vưu Vưu để vào đường môn, nàng sẽ đắc thủ hay chết dưới tay của đường thập ngũ. Nhưng công việc duy nhất của nàng trong mấy ngày qua là chờ. Đường môn thất sát thuộc Tuyết Xường nên Diễm Nhi cũng ngoan ngoãn trở về Tuyết Xường chờ lệnh. Lạ thật, sao mấy ngày nay vẫn không có động tĩnh gì, đường thập ngũ cũng không hỏi ta. Hay ta đã lộ sơ hở để họ biết? Không, vật dịch dung của ta cũng như đường vô tướng, biết đâu đường thập ngũ đang bận. Thật dịch dung của Diễm Nhi là học từ đường vô tướng. Xin ông trời hãy cho Diễm Nhi con một cơ hội. Mấy ngày nay Diễm Nhi đã ôn lại từng bước để sát hại đường thập ngũ nên nàng rất tự tin, bất cứ tình huống nào cũng có thể dùng truy nguyệt đao phóng vào yếu huyệt của đường thập ngũ. Chỉ cần đường thập ngũ cho đường Vưu Vưu vào tiếp kiến. Không để cho đường thập ngũ làm chuyện kinh thiên động địa làn thứ hai là nguyên nhân Diễm Nhi đến đây để giết y chăng? Chậc, chờ mãi cũng mỏi chân nhưng không thể không chờ. Ô, nhưng Diễm Nhi đã không ngờ được rằng vẫn còn một sơ hở. Mùi quen thuộc, chiếc nhẫn quen thuộc, Diễm Nhi đã biết đó là ai. Suy nghĩ mấy ngày nay đã có chắc là giết được ta chưa? Đường thập ngũ tự động đến nạp mạng. Sự xuất hiện của đường thập ngũ làm Diễm Nhi kinh ngạc, nàng chỉ còn một suy nghĩ. Ra tay hay là không? Có lẽ lúc này là cơ hội ra tay tốt nhất. Nhưng đối phương đã biết ý định lẽ nào lại không phòng bị. Rốt cuộc là ra tay hay không? Trong lúc Diễm Nhi đang đấu tranh nội tâm đường thập ngũ chợt biến mất như cơn gió. Luồng gió đó mang lại hơi ấm. Chỉ tiếc là nàng đã bỏ qua cơ hội cuối cùng để giết ta. Vừa nãy chắc nàng đang hoang mang vì sự xuất hiện của ta, nhưng nàng nên biết rằng lúc đó ta cũng rơi vào hồi ức miên man về sự ngây thơ của nàng, sự xao xuyến khi ta tình cờ gặp nàng. Nếu lúc đó nàng có đủ dũng khí để ra tay thì chắc chắn đã lấy được tính mạng ta. Diễm Nhi chợt thấy lạnh buốt mới hay thân mình đã ướt đẫm mồ hôi. Dù sao ta cũng rất vui khi thấy nàng quay lại. Đường thập ngũ vị môn chủ trẻ tuổi nhất trong lịch sử của đường môn, là bậc kỳ tài, hai mắt toát lên vẻ nho nhã thiệt là hiếm có. Rốt cuộc đường thập ngũ là người như thế nào? Diễm Nhi nhìn đường thập ngũ lại giật mình. Làm gì nhìn ta dữ vậy, chẳng lẽ bổn môn chủ có 3 mắt? Không, tôi chỉ nhìn thấy gương mặt của đường chủ thay đổi, nhưng không biết thay đổi ở đâu. Vạn vật luôn biến đổi, có một số thì biến đổi thấy rõ nhưng lại có một số không để lại dấu vết gì. Nàng có thể phát hiện ra điều đó đã là một chuyện tốt lắm rồi. Vì điều đó chứng tỏ nàng đã từng rất thích ta. Đúng, nhưng đó là chuyện của quá khứ. Hôm nay tôi về đây là để giết đường chủ. Có điều tôi không hiểu người dựa vào đâu mà biết tôi sẽ quay lại. Muốn biết đáp án thì hãy đi theo ta. Trong đường môn có 2 nơi cực kỳ đáng sợ, con người không nên đến gần đó là Long Đàm và Hổ Huyệt. Long Đàm nằm ở phía sau Bích Lân Phục Địa, rắn độc vô số kể, chuyên cung cấp nọc độc, thỉnh thoảng cũng là nơi để trừng trị phạm nhân. Hổ Huyệt được xây dựng bên cạnh Đoạt Phách Cung, nuôi đủ loại mãnh hổ dùng để xử tử tù nhân và là cấm địa của đường thập ngũ. Hôm nay bổn tọa sảng khoái, tha cho 2 tên này đi. Tuân lệnh. Đường thập ngũ mở cửa đi thăng vào giữa bầy dã thú. Hổ Huyệt chi vương, tiên ti Lý Nha. Chỉ có kẻ yếu đuối mới nói nuôi hổ là hỏa, một người đủ mạnh thì nuôi hổ giữ cách mấy cũng trở nên rất thuần và trung thành. Nuôi nhiều hổ dữ như thế chỉ để tôn vinh sức mạnh thôi sao? Đường thập ngũ thật khó hiểu. Trí nhớ của tiểu hắc tốt thật, bao nhiêu năm rồi mà vẫn sợ nàng đến thế. Còn nhớ tại sao nó sợ nàng không? Cũng là, có những chuyện ta đã cố nhớ mà quên, còn chuyện muốn quên thì lại hiện trước mắt. Đó là một buổi trưa.
phụng lệnh lãnh Liễu Bình Diễm Nhi đến Ba Thục làm chuyện quan trọng đến khi trở về Trung Nguyên. Hả, thấy cảnh nguy cấp nàng liền ra tay. Con dã thú bị trúng ám khí bỏ chạy ngay. Cô nương đã đánh đuổi nó rồi à? Cứu người lúc nguy cấp là chuyện người luyện võ nên làm, không cần cảm tạ đâu. Thật mất hứng, trời đẹp thế này nếu giết người thì càng mất hứng hơn. Chỉ biết nhìn trời, người này thật là vô phép quá. Ta khuyên cô nương nên tránh xa nơi này ra. Chậc, coi như cô ta may mắn. Khoan đã, Cá Hạ nói vậy là có ý gì? Dân Thục đều biết con hổ vừa rồi là do Đường môn chủ mua từ Tiên Ti, chưa có ai dám động đến sợi lông của nó, nếu cô không đi thì họa khó tránh. Xí, thì đã sao chứ, tên Đường Thập Ngũ đó thực đáng ghét, tốt nhất là hắn đừng gặp tôi nếu không thì... Đường môn ác độc lắm, cô không biết sao. Ta không thể thắng tránh, bổn cô nương cũng đang muốn biết ám khí của Đường môn lợi hại đến đâu. Cô nương này tuy không phải là trang tuyệt sắc nhưng ngây thơ trong sáng. Nghe khẩu khí của cô nương thì chắc là có công phu ám khí. Tướng mạo thật đặc biệt, nhìn qua thấy rất tuấn tú thư sinh nhưng nhìn kỹ lại có vẻ rất hung ác. Không dám, có điều cao thủ ám khí trong thiên hạ ngoài nghĩa phụ tôi thì chẳng còn ai là đối thủ của tôi, Đường môn chủ chắc cũng sợ tôi. Bổn tòa cũng muốn nếm mùi cúp đuôi bò chạy xem nó như thế nào, ra tay đi. Các hạ là Đường Thập Ngũ. Cô nương không tin vào tai thì cũng không nên hoài nghi cảm giác của mình. Giả thần giả quỷ hù dọa người khác, xem chiêu. Quả nhiên là có chút bản lĩnh, đáng để bổn tọa động 2 ngón tay. Đường môn tứ đại tuyệt khí, ám khí. Diễm Nhi hăng tiết đang muốn dùng đao thì... Không muốn chết thì đừng động đậy. Trong lúc Diễm Nhi không biết làm sao, mấy mươi hán tử trong bụi cỏ xông ra tấn công Đường Thập Ngũ. Đừng sợ, khi đã ở trong lòng ta thì không ai đả thương được cô nương đâu. Diễm Nhi biết những người này đều là cao thủ, thực lực đủ để diệt một môn phái. Nhưng thực lực này chỉ để đối phó với một người. Nhưng người bị bao vây lại càng đáng sợ hơn, Đường Thập Ngũ chỉ dùng một tay để đối phó lại còn lo cho Diễm Nhi mà vẫn không lúng túng. Kẻ địch tấn công càng mãnh liệt, Đường Thập Ngũ ra tay càng tàn khốc. Sự cuồng bạo đó giống như một con mãnh thú. Nhưng điều làm Diễm Nhi kinh ngạc nhất là trong cuộc chiến dữ dội đó Đường Thập Ngũ vẫn còn có thể làm một chuyện điên rồ. Hôn cô. Diễm Nhi tức giận nhưng như có luồng điện chạy qua. Một kẻ tàn khốc như vậy lại có một nụ hôn ngọt ngào đến thế. Và ngây ngất. Ta thích nàng, ta muốn nàng là người phụ nữ của ta. Cũng không biết bao lâu khi Diễm Nhi mở mắt ra cuộc chiến đã kết thúc. Chỉ còn lại một màu đỏ trong không gian lạnh ngắt. Toàn thân Đường Thập Ngũ dính đầy máu, chỉ là không biết đó là máu của kẻ địch hay của mình. Theo ta về, ta sẽ cho nàng thời gian và không gian để suy nghĩ. Đường Thập Ngũ là người như thế nào? Tại sao lại thích ta? Dựa vào đâu mà hắn cho rằng ta thích hắn? Diễm Nhi vì những mối nghi vấn trong lòng nên đã thâm nhập vào Đường môn. Chỉ vì những mối nghi vấn đó Diễm Nhi đã thực sự thích Đường Thập Ngũ. Sau này Diễm Nhi mới biết đám sát thủ đó là thế lực cũ của Đường môn, vì không cam lòng khuất phục Đường Thập Ngũ nên tìm cách ám sát. Hóa ra ngôi môn chủ của Đường Thập Ngũ không phải là vững như bàn thạch. Phụ nữ bên cạnh của Đường Thập Ngũ là vô số, nhưng y tỏ ra rất sủng ái Diễm Nhi, nàng muốn học thuật dịch dung y cũng lệnh cho vô tướng truyền thụ. Diễm Nhi cũng đã xin Đường Thập Ngũ tha tội chết cho Đường Mị. Đường Mị đã tìm cách tiếp cận Lam Nguyên Sơn ly gián tứ đại gia để lập công chuộc tội. Vì vậy Đường Mị coi Diễm Nhi như chị em ruột, sau khi về Lam gia Đường Mị đã cứu Diễm Nhi và còn giấu không cho vô tình biết Diễm Nhi còn sống. Trong thời gian này Diễm Nhi đã biết Đường Thập Ngũ hoành hành bá đạo, kiêu ngạo ngoan cường hung tàn nhưng lại thông minh, dịu dàng, thậm chí có lúc rất lãng mạn, nhưng... Diễm Nhi vẫn không hiểu Đường Thập Ngũ là người như thế nào, rốt cuộc đâu mới là con người thật, lúc nào thì yêu mình và lúc nào muốn giết mình. Trong vòng lần quẩn đáng sợ ấy càng nghĩ càng sởn tóc gáy. Vì vậy Diễm Nhi đành phải ra đi. Môn chủ vẫn chưa cho tôi câu trả lời. Ta đã nói rồi, bổn tọa là người tốt nhất, vì vậy những người phụ nữ của ta không ai phản bội ta,
Nếu nàng ra ngoài không tìm được ai hơn ta, chắc chắn nàng sẽ lại lao vào vòng tay của ta. Bổn tọa cũng là người đáng sợ nhất, giả sử nàng tìm được ý trung nhân thì tự nhiên nàng cũng nghĩ đến thủ đoạn của ta. Nàng yêu người đó cũng đồng nghĩa với việc nàng hại người đó, cuối cùng nàng cũng phải về để giết ta. Diễm Nhi quay lại đây giết Đường Thập Ngũ là vì vô tình, nàng quyết hy sinh tính mạng của mình để bảo vệ cho người yêu. Đúng, dù thế nào cuối cùng tôi cũng phải quay về. Môn chủ muốn giết thì cứ giết. Kẻ ngu muội trên đời này luôn tin rằng chết là sự trừng phạt lớn nhất, suy nghĩ này thật sai lầm. Những người xung quanh lòng luôn nghĩ bổn tọa nuôi tiểu hoắc này là để dương oai, cuồng vọng tự đại. Hành sự của bổn tọa há lại để cho kẻ tầm thường đoán được, vì vậy tiểu hoắc có thể tồn tại đến ngày nay có thể không vì bất cứ nguyên nhân gì, giống như sự hủy diệt cũng có thể không có bất cứ lý do gì. Việc diễn ra trước mắt là điều Diễm Nhi không ngờ tới. Nàng muốn giết ta không có nghĩa là nàng muốn giết ta không giết nàng không có nghĩa là ta sẽ tha cho vô tình, ta muốn đối phó với vô tình không có nghĩa là ta muốn giết hắn. Nàng hiểu ý của bổn tọa chứ? To be continued.